ngoài kia cái núi Phúc Sĩ thiệt là đẹp luôn các bạn. Ở dưới chân núi là mây, ở trên là tuyết, đẹp tuyệt vời. Ôi các bạn ơi, đẹp lắm luôn đó. Bên đây bờ hồ là một hàng lá phong phủ suốt, bên kia là Phúc Sĩ trong rất là thơ mộng luôn, đẹp như là trong tranh.